Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay thì chúng ta sẽ quay lại với việc độ cháy xe, cái nguyên nhân mà dẫn đến các bạn để đăng ký kênh cho mình. Thì hôm nay mình sẽ độ một chiếc xe thật sự là cùi bắp luôn. Cái chiếc này mình mua có 45.000 thôi anh em ơi. Không tay điều khiển, không dây thèo luôn. Dây cót không có luôn, nó chỉ là một cái bánh đà thôi. Đó, chỉ là bánh đà thôi, không lái không gì hết. Đó, cho nên hôm nay mình sẽ độ cái này lên. Chúng ta sẽ độ cho nó có điều khiển. Đây là một chiếc xe chở xăng anh em ơi, chở xăng chở dầu. Thì hôm nay mình độ thì có gì? Chúng ta sẽ độ pin cho nó này. Sevo, TX, RX, EC. Rồi, bây giờ mình sẽ tháo chiếc xe này ra nha. Tháo cái này rất là sợ gãy anh em ơi. Đây là cái bộ phận hộp số nó các bạn. Mình sẽ sử dụng động cơ đầu đĩa này. Chúng ta sẽ gắn nó ở đây. Đó, tháo cái này ra, chúng ta gắn đầu đĩa, chúng ta giữ lại cái bánh răng chỗ này để gắn vào cái trục bên đây. Rồi các bạn gắn như thế này được nha. Rồi nó như thế này các bạn. Ở lúc đầu như thế này, mình sẽ tháo ra các bạn xem nha. Đó, cái này nằm dày, cái này nằm ở đây, lăn cái này. Rồi nó nằm như thế này nè. Mình sẽ đặt nó phía trong này để cho nó ăn khớp vô bánh răng lớn này các bạn. Nó cho cái này nó ăn khớp vô bánh răng lớn này, chỗ này này. Mình sẽ bỏ nó ở đây. Đó, cắt cái đoạn này đi. Đó, các bạn làm như thế này là ok rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cố định nó lại nha. Rồi, các bạn gắn như thế này được rồi. Bây giờ mình sẽ test thử với pin nha, coi nó chạy hay không. Đó, như vậy là phần động cơ chúng ta đã độ xong rồi. Mình sẽ cho các bạn xem một lần nữa nha. Vậy anh em lắp lại thôi. Kẹt chỗ này. Rồi, bây giờ sẽ đến cái phần hơi khó một chút xíu. Chúng ta sẽ làm lấy phần bánh lái của nó các bạn. Ngồi nghiệm chút xíu thì mình thấy làm như thế này sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Này, lấy tay này, các bạn cắt nó ra. Lấy cái đầu này. Các bạn lấy đầu servo là bạn dán vào đây. Mình thì định làm giống kiểu xe truyền thống thôi anh em ơi. Nhưng mà cái này nó khá là nhỏ cho nên mình dùng cái cách đơn giản này cho nó gọn. Đây, việc anh em chỉ gắn cái này vào là xong. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái đoạn này đi nha. Rồi các bạn gắn như thế này nha. Bây giờ mình sẽ làm một cái đồ gá cơ cái này lên để giữ cái servo này lại. Rồi mình dùng mấy que kem này anh em ơi. Đó, các bạn gắn như thế này là được rồi các bạn.
Bây giờ mình sẽ ghim SCTX vào để thử cái servo luôn nha. Rồi, như vậy là phần động cơ và phần lái là chúng ta đã làm xong rồi. Anh em có thể thấy nó xéo xéo này. Đó, cái này nó hơi bị xéo này. Các bạn có lấy căn chỉnh là xong. Đó, ngay là liền. Bây giờ chúng ta sẽ thiết kế và gáp cái nắp này vào nha. Rồi, con servo nó bị cao quá các bạn. Có lẽ chúng ta sẽ phải cắt cái khúc này đi. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái vẻ ngoài, nhưng mà mình sẽ chế thêm cái gì cho đó đây. Bắt buộc phải cắt rồi chúng ta mới đẩy cái hầm này vào được. Rồi các bạn cắt như thế này là tạm ổn các bạn ơi. Mặc dù chúng ta gáp vô vẫn chưa vừa ha. Chưa vừa đâu, gần vừa thôi. Bây giờ mình sẽ xử luôn cái chỗ này. Cắt cái chỗ này ra. Tại vì nó bá cái động cơ nữa các bạn. Mình sẽ phát cái chỗ này. Rồi các bạn quấn cho nó cuốn cuốn như thế này nha. Đây là 2 dây động cơ này các bạn. Bây giờ mình sẽ tháo cái nắp bồn này ra. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng công tắc nhỏ này thay cho công tắc này. Mình sẽ để công tắc ở phía dưới này. Rồi bây giờ mình sẽ gắn chiếc EC này vào trong cái bồn cùng với cục pin luôn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ cắt 2 cái trụ luôn nha, để chúng ta để cục pin xuống phía dưới này. Bây giờ mình sẽ kết nối giữa EC, pin với cái động cơ và cái servo của mình phía trước này. Cái RX thì mình đã gắn vào đây sẵn rồi. Thôi chúng ta kết nối đẩy cái hộp này lại là xong.
Rồi như vậy là xong rồi anh em ơi, mình sẽ thử bật lên nha. Rồi bây giờ mình sẽ đem xuống đất để thử nha anh em ơi. Thử trên này thì cái bàn nó khá là nhỏ. Giờ lôi xuống đất thử thôi. Rồi như vậy là mình đã chế xong rồi các bạn. Chạy cũng khá là ổn, có điều nó bẻ lái hơi là cùi bắp chút xíu thôi anh em ơi. Cái này thì các bạn không cần phải sử dụng đến TXRX, các bạn có thể sử dụng những cái tay điều khiển bình thường là được. Rồi, rất cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu các bạn thấy hay thì nhấn like, share và subscribe mình nha. Rồi, rất cảm ơn các bạn đã xem video.